Hello anh em, chào mừng em quay trở lại với series tất tần tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn anh em tất tật về cách chăm sóc một loài thằn lằn gọi là khá thú vị và cũng là khá đậm đạch. Nhân vật chính hôm nay chúng ta là một cháu thằn lằn mắt đỏ hay còn gọi là Crocodile Red Eye. Bây giờ là chúng ta cần chuẩn bị khâu chuẩn bị về chuồng trại và setup nhá. Thì đầu tiên chúng ta cần chuẩn bị một cái chuồng nuôi. Chuồng nuôi hôm nay tôi chọn là một chuồng nuôi tiêu chuẩn 90 x 45 x 45, tương đương với cả dài rộng cao. Tiếp theo chúng ta cần một cây đèn. Đèn này là đèn nuôi cây nhá, đèn WIC 90 RGB. Tiếp theo là một số những cái máng này. Cái máng này tí làm gì thì tôi sẽ bật mí cho anh em. Đây sưu tầm được khoảng một cái hang gốc cây nhưng mà rỗng bên trong gọi là hang. Một ít cành lũa vụn. Một chiếc máy bơm. Đây là hiệu máy bơm Atman của anh Hồ Cẩm Đào nhé. Máy bơm này là loại AT302. Trước nhặt là cái gáo dừa, tí không biết dùng được không nhưng mà cứ nhặt đây đã. Để đây. Anh em cần chú ý thêm một vài chai foam nhé. Một vài chai foam này. Một vài lọ silicone. Ở đây tôi dùng silicone đen. Anh em nào có điều kiện thì chơi quả phun xương tự động, hàng chuyên dụng cho bò sát nhá. Cái này là giúp chúng ta tưới tắm định kỳ theo giờ. Ngoài ra, ngoài phần cứng ra thì anh em không thể thiếu phần mềm. Đây, hôm trước đi lên nhà ông Duy Hoàng đây, có đi nhặt một ít cây. Đây một chậu cây đây. Tí tôi sẽ giới thiệu cho từng cây một. Bao gồm có tổ quạ này, dương sỉ này, thạch xương bồ đây. Đây thêm một ít cây nữa. Thêm một ít cây nữa nhá. Anh em cứ gọi là chơi cây hệ bán cạn thôi. Trầu bà cành én này, cẩm nhung này, quốc dân rồi, là gấm này. Đấy là một số những cây nhỏ lẻ khác không thể thiếu. Rêu để chảy nền. Đây, rêu. Wow. Và cuối cùng là không thể thiếu như mọi lần, background vỏ gỗ sồi nguyên tấm. Anh em có thể tìm mua trên các sàn thương mại điện tử nhá. Và bây giờ là chương trình setup bể. Anh em bắt đầu thôi. Đầu tiên là anh em cần vào background vỏ sồi trước nhá. Cái này tôi nói rất là nhiều rồi, không nói lại. Thì cái bể này thì tôi định làm dạng thác nước bán cạn. Đây, sẽ là dạng kiểu này. Đấy, sẽ là dạng kiểu này. Tiếp theo đó là anh em kiếm cho tôi một ít vỉ nhựa nhá. Cái vỉ nhựa này rất là hay là nó sẽ làm tôn cái nền đáy của anh em lên. Sau đó anh em là xịt foam để cố định. Anh em cố gắng tạo khe trước mặt để tí còn giải cái chất lót nhá cho đẹp. Anh em tạo cái viền foam ở trước này để sau này còn đổ đất lên nhé. Anh em đợi 20 phút. Sau khi foam khô anh em bắt đầu tỉa. Bây giờ anh em cần là kê góc của con thác này. Đấy, anh em cần kê một cái góc lên, phịt foam vào. Chúng ta sẽ làm cái thác vào cơ động. Sau này còn chẳng may bơm hỏng các thứ nó còn có cái mà thay thế nhé. Làm chết sau này móc ra là mệt lắm. Sơ qua thì anh em cần lắp cho nó một cái vòi cao su để làm ống dẫn nhé. Mình sẽ đo đây. Ống giấu đằng sau cái thác này. Đây, ok rồi. Anh em cố kiếm một ít đá nhỏ nhỏ để kê cái chân thác này. Anh em cố gắng giấu hết cái dây ở đằng sau cái khúc gỗ rồi nhé, cho thẩm mỹ. Tí trồng cây nó chật che được hết đi.
Đây là đất sét nung size nhỏ nhá. Anh em tí sẽ cần be hết cái bờ này. Tại sao chọn đất sét nung size nhỏ thì vì bọn này nó ít bụi. Anh em cũng có thể chọn sạn suối hoặc là cát cũng được. Ngoài đây là bể tôi làm tối màu, đâm ra là tôi chọn luôn cái sản phẩm nhà sẵn có. Đây là rêu khô nhá. Những người bình thường sẽ dùng cái vải để người ta trải trên cái mặt này, nhưng mà tôi dùng cái rêu khô này, tôi nhồi xuống cái lỗ của cái vỉ nhựa. Thì sau này cái rêu này nó sẽ tiếp xúc với cả mặt đất, nó hút nước từ dưới đó lên. Tiếp theo là em chuẩn bị đất nền nhé. Đất nền ở đây là đất trộn, bao gồm pit mốt này, đá pumai với cả đá perlite. 4 cúc anh em sao là đằng sau cao và đằng trước thấp. Bây giờ mới cần đưa cái hang này đó vào vị trí này. Anh em biết tại sao tôi đồ như này không? Khu này là khu ăn chơi nhảy múa, khu này là khu ngủ nghỉ spa. Đấy. Tiếp theo là anh em đến chuyên mục giải rêu nhá. Cái này hay này. Sau khi giải rêu xong thì anh em đậy nắp và thắp đèn nhá. Công đoạn cuối này. Làm xong cái công đoạn cuối cùng là anh em cần phải đổ nước vào để test chạy bơm nhá. Sau khi vào nước anh em vào bấm mé đây rồi nhá. Thì cao hơn cái bơm thôi, chạy làm vừa. Bật bơm này. Vừa rồi là toàn bộ quá trình setup một bể sinh cảnh tối ưu cho cái dòng cá sấu mắt đỏ này. Thì cái môi trường này nó cần rất là nhiều ẩm, 70-90% cơ. Thế nên là tôi phải làm cho nó một quả chuồng rất là tiêu chuẩn quốc tế như này. Và đây là thế mạnh của OAG Animal nhá. Chuyên chế cháo và setup những cái bể tiêu chuẩn cho các loài bò sát. Đấy, ok rồi đấy. Anh em chuẩn bị đợi tôi review về con này nhá. Tiếp theo chuyên mục review. Trước đấy tôi đã nói với anh em, chia sẻ với anh em cách cái sắp một chuồng tiêu chuẩn cho cái dòng thằn lằn này. Một dòng thằn lằn rất là đồng đải nhưng mà cũng rất đẹp. Đây là trên tay tôi là một cặp thằn lằn cá sấu mắt đỏ nhá. Red Eye Crocodile Skin. Bây giờ nói qua về đặc điểm nhận dạng nhá. Đặc điểm nhận dạng cũng như đặc điểm sinh học. Anh em sẽ thấy chúng nó có 4 hàng gai. Đấy, và cái đỉnh gai nó sẽ xuôi về phía đuôi, xuôi về đến hết tận đuôi luôn. Nếu mà ông nào thích cá sấu ấy thì đây có lẽ là một trong những con mà cosplay cá sấu chuẩn nhất từ trước đến giờ trong giới bò sát nhé. Ngoài cá sấu ra thì có nó là con giống cá sấu nhất. Cái max size độ tuổi trưởng thành của nó với cả cái chiều dài khoảng tầm 22 phân. Và đây là một trong những cái dòng thằn lằn có cái tuổi sinh sản cũng khá lâu, nó rơi vào tầm 3 đến 4 năm cơ. Thế nên là anh em nào mà nuôi sinh sản thì cũng cần chú ý nhá. Tiếp theo đặc điểm sinh học của nó là giống này có một cái khóe mắt, vành mắt màu đỏ cam. Màu đỏ cam. Thế nên tại sao người ta gọi là thằn lằn mắt đỏ là vì thế. Trên thế giới nhá, có tổng là 8 loài thằn lằn mắt đỏ, chủ yếu phân bố ở Indo. Thì ngoài tự nhiên ấy, chúng sống trong các thảm thực vật gần nguồn nước. Đây, nói không đâu xa, tôi review ngay chính trên cái bể tôi vừa làm xong. Tập tính của chúng là đào hang và đẻ trứng ở dưới những cái hốc cây hoặc là dưới những cái hang mà chúng có thể đào được xuống khoảng tầm 20-25 phân và đẻ trứng trong đó.
Thì nuôi bọn này thì anh em cần có một cái môi trường sinh cảnh hết sức là cầu kỳ. Tại vì bọn này yêu cầu ẩm rất là cao, từ 90 đến 95% ẩm. Thế nên là anh em phải chế cháo cho nó một cái bể thật là chuẩn. Đấy, như cái bể bán cạn tôi vừa mới làm cho anh em xem đây. Tôi làm vãi môi hột thì bao gồm có cả suối này, có hang này, và hoàn toàn là cây thật. Bên cạnh đó thì chúng ta vẫn cần phải có một cái đèn. Cái đèn này là đèn Wick RGB, là vừa có phát tia UV nhẹ và vừa là có ánh sáng để nuôi thảm thực vật ở trong bể. Ánh sáng là ánh sáng rải, ánh sáng mặt trời ấy. Thằn lằn mắt đỏ thì phát triển được tối ưu ở nhiệt độ là 26 đến 28 độ, là một nhiệt độ khá mát. Nó không cần một điểm sưởi lớn như những con bò sát khác, và chúng cần rất nhiều ẩm. Ánh sáng thì cũng cần có một lượng UV nhất định trong ngày. Mặc dù là loài cá mập ban đêm nhưng mà vẫn cần UV để phục vụ sinh sản và phát triển. Trong môi trường nuôi nhốt thì anh em vẫn cần có 2 loại vitamin và canxi để bổ sung những cái vi chất cho cái sức phát triển của bọn này một cách hoàn hảo nhất. Để phải nói về thức ăn của loài này thì chúng thường là ăn côn trùng nhỏ và giun đất. Tôi thấy là cái món khoái khẩu hơn là món giun đất. Tại vì chúng sống ở rất gần những cái khe suối với cả những sông nhỏ ấy. Cái lượng giun đất ở xung quanh đó cũng rất là nhiều và rất là phong phú. Thế nên là khi mà nuôi bọn này tôi cho nó ăn giun đất thì nó sẽ thích hơn là ăn dế với sâu. Và cái quan trọng là anh em khi cho ăn là làm sao là thả những con mồi vào ấy, size của con mồi, có nghĩa là cái kích thước con mồi luôn nhỏ hơn cả 2 hốc mắt của nó. Không phải mình loài này mà là cả loài khác nữa. Đây là một loài pet trưng bày nhá. Để cầm được như này thì anh em phải nuôi từ lúc rất là bé. Bản thân của chúng là có cả chức năng giả chết. Tôi khuyên anh em là không nên cầm nắm nhiều, vì đây là một loài nó nhút nhát là một này. Thứ hai là da nhạy cảm và rất dễ stress nữa. Thế nên là anh em hạn chế cầm nắm. Hôm nay quay lên đây tôi gọi là phá lệ, tôi cầm cho anh em xem thôi, cho anh em dễ mường tượng. Rất là đẹp. Với cả một phần nữa là hai con này tôi nuôi từ lúc bằng đúng con út này. Bằng đúng con út bé tí xíu luôn. Và sắp tới là tôi sẽ chia sẻ cho anh em cái cách thức sinh sản của con này. Như anh em thấy đây, tôi đặt một cái hang này. Ở dưới gầm cái thác này cũng là một cái hang khác. Và xung quanh là cây cối. Thì bên này tại sao tôi để một cái bờ rêu nó phẳng như này, thì khi nào cho ăn ý, tôi sẽ đặt cái bát thức ăn vào đây. Cứ 2 ngày tôi cho ăn một lần. Đây, bát thức ăn sẽ đặt vào đúng vào đây. Để tôi mô phỏng lại cái bát thức ăn cho anh em xem. Đây là bát thức ăn tiêu chuẩn nhá. Khi nào cho ăn thì tôi đặt vào đây. Đập vào đây là chúng nó sẽ tự ra cho ăn ở trong này. Ăn xong thì lại bỏ ra, chỉ để cho anh em thấy là cái sinh cảnh nó rất là rừng già một tí, cây cối tùm một tí. Nhưng cái này là vừa để nuôi pet và vừa để ngắm thôi. Cái bể này cũng là một cái bể có cái cách thức setup cũng hơi cầu kỳ hơn một tí. Anh em nào mà lọ mọ ấy, nên là có đông nào mà lười ấy, thì lại liên hệ với tôi để cung cấp cái dịch vụ là setup bể sẵn cho anh em. Và cái hay của loài thằn lằn này là chúng có một cái lớp da gọi là mô phỏng y chang da cá sấu. Ngoài 4 hàng vảy cong xếp lớp kéo dài từ đầu đến đuôi, thì chúng có những cái gai ở trên bụng. Anh em nào mà được sờ cá sấu rồi ấy, thì cái trải nghiệm trên da của này thì y chang luôn. Mà đôi khi thấy cái vảy ở trên da của chúng còn sắc sảo hơn là da cá sấu cơ, rất sần sùi. Thêm nữa, cái cơ chế của loài thằn này là khi mà bị đứt đuôi ấy, chúng cũng có thể là tự mọc lại được nhá. Mặc dù đuôi mới mọc thì không đẹp bằng đuôi cũ đâu, nhưng mà sẽ mọc lại và cũng có tính sừng rất là cao. Đây trên tay tôi là có một con này là ngày xưa là mèo vồ đây, đi bò ra ngoài sổng mèo vồ, thế là nó làm mất mẩu, bây giờ dài thôi, nuôi hơn năm mà lại dài như bình thường rồi. Thì nếu mà anh em hay xem phim ấy, có cái phim mà Bí kíp luyện rồng ấy, con này đúng là thêm cánh vào thì đúng như con răng sún luôn, mặt rất têu táo luôn, với hai cái trong mắt đỏ cam, mặt nhọn, gai sừng, xếp lớp, chân tay khỏe, thiếu mỗi cánh thôi, bay được thì là ok luôn, là đúng răng sún luôn. Vấn đề ánh sáng là một vấn đề cũng gây rất là nhiều tranh cãi cho anh em pet keeper trên toàn cầu nhé. Thì theo ghi nhận của các nhà khoa học trên thế giới thì có những người nuôi không cần ánh sáng UV vẫn có thể sinh sản được một cách bình thường, và có những người nuôi dùng ánh sáng UVB để sinh sản vật này thì cũng sinh sản rất bình thường. Thì ngoài tự nhiên những ghi chép được thì cho thấy chúng chỉ kiếm ăn chiều tà và lúc bình minh. Thế nên là cái ghi chép và cái quan sát được là cũng không cần thiết phải có UVB khi mà nuôi nhốt. Nhưng theo các quan điểm của cá nhân tôi thì tôi vẫn khuyên anh em là
nên dùng một cái bóng đèn có phát UVB nhẹ. Tôi là có liên quan đến cả sinh sản nữa, nên tôi quan sát được từ rất nhiều loài. Bởi vì nếu có UVB ấy, thì cái màu sắc ở trên da và cái cách thức của chúng săn mồi cũng như trong lúc sinh sản thì sẽ rất là thuận tiện hơn là việc thiếu UVB. Thiếu UVB thì con vật của chúng ta có nhiều con là đờ đẫn, đôi khi là còn có cả bị bệnh MBD là bệnh chuyển hóa canxi trong xương. Nó sẽ làm cho con vật chúng ta chậm chạp đi và rất là nhiều, và màu sắc cũng không thể tươi tắn được. Vì đây là một loài thằn lằn cũng có tính lãnh thổ cao. Nếu mà anh em nuôi mà muốn nuôi nhiều, nuôi cộng đồng ấy, thì anh em nuôi một là hoàn toàn là cái không, hai là anh em nuôi một đực và nhiều cái. Cái hay của cái loài thằn lằn này ấy, là khi chúng ta bắt lên hoặc là trong tập tính của chúng khi săn mồi hoặc khi tiếp xúc để giao phối con cái thì chúng phát ra tiếng kêu SS. Và những cái tiếng kêu này thì cũng phân biệt ở hai loài, phân biệt ở hai giới tính. Con cái cũng có thể kêu được và con đực cũng có thể kêu được, và con cái kêu tiếng lại rất con cái luôn. Con đực cái tiếng kêu đanh hơn và nó chói tai hơn. Thì để có một cái môi trường sinh trưởng tốt cho một cặp nhá, bể tiêu chuẩn để chúng ta có một cái môi trường phát triển tốt nhất là anh em nên dùng bể 90-45-45 và có một sinh cảnh rừng bán cạn, nó mô phỏng một góc suối ở trong rừng. Trong đó thì anh em cũng cần có những hang ốc và có những cái thảm thực vật, cũng có khu ăn và khu chơi. Đây khu ăn là như tôi nói ban nãy là khu ăn ở bên tay phải và khu chơi ở bên tay trái. Thì bên này cũng có một hang và dưới gầm của cái thác nước kia cũng có một cái hang. Vì đây là loài thằn lằn nhút nhát nên chúng luôn cần ẩn náu nhá. Chúng ta sẽ rất ít khi gặp chúng lang thang ở trên những cái thảm rêu này. Và chắc là điểm riêng của loài thằn lằn này là chúng có thể là nhịn thở dưới nước một thời gian khá lâu. Chính vì thế tại sao gọi là thằn lằn cá sấu là vì vậy. Không khác gì con cá sấu cả. Trên tay tôi là một cặp trưởng thành, tôi nuôi được khoảng hơn 3 năm, chính xác là 3 năm 2 tháng. Thì tuổi sinh sản của bọn này theo ghi chép được thì cũng tầm phải hơn 3 năm, từ 3 năm đến 4 năm bắt đầu mới sinh sản. Thì đây là một loài thằn lằn có cái tuổi sinh sản là khá lâu so với những loài khác. Thì như ở đây thì tôi sẽ thường là tôi sẽ đằng sau lưng này, khi đến mùa sinh sản thì tôi sẽ có một cái bát nhiệt. Tôi dán luôn vào cái vách ở đằng sau ấy, dán luôn vào đây. Thì cái bát nhiệt đấy sẽ là 24/7. Thì cái nhiệt ở bát là khoảng tầm 27-28 độ. Khi mà nó hấp thụ cái nhiệt vào bên trong cái góc trong của bể bên tay trái đây này, thì con thằn lằn cá sấu nó sẽ tự tìm đến cái nguồn nhiệt phù hợp để nó đẻ trứng vào trong đó, và nó vùi trứng. Đến ngày nở là tự khắc là con non sẽ chui ra và đi kiếm ăn luôn. Đặc điểm cái hay của này khi mà con non nở ra phát là chúng có thể là độc lập tác chiến được luôn. Đây là loài thằn lằn đẻ trứng, và cái hay của loài thằn lằn này là mỗi một lần đẻ chỉ đẻ duy nhất một quả, và con cái sẽ không đẻ thêm khi quả trứng đó chưa nở. Ví dụ một năm nó đẻ được khoảng tầm 5 trứng, tính từ quả trứng đầu tiên. Thời gian ấp trứng khoảng tầm 60-70 ngày ở nhiệt độ 24-27. Sau khi 60 ngày thì con cái bắt đầu là đẻ tiếp. Sau khi quả trứng đầu tiên nở nhá, thì con cái bắt đầu đẻ tiếp. Trong suốt quá trình chăn nuôi anh em đều phải bổ sung vitamin và canxi. Đấy là điều hết sức quan trọng. Có một vài chú ý nhỏ trong quá trình chăn nuôi mà tôi muốn khuyên cáo anh em. Thứ nhất là anh em cần một cái nguồn nước sạch xuyên suốt quá trình nuôi, và phải khử clo trước khi mà đưa vào bể nhá. Thì bọn này mặc dù là da như một bộ áo giáp của cá sấu ấy, nhưng mà chúng vẫn rất là nhạy cảm và là làm loài thằn lằn không ngưa cầm nằm và rất dễ stress khi mà bị chơi nhiều. Thì anh em chú ý là thằn lằn để trưng bày thôi. Đây là loài thằn lằn để trưng bày nhé. Một số bệnh khác nữa là bệnh về hô hấp. Khi anh em ở ngoài miền Bắc Hà Nội ấy, có khí hậu thời tiết 4 mùa, có cả mùa đông lẫn mùa hè. Mùa hè thì khi mà nhiệt độ lên cao ấy thì chúng ta trong bể có nước rồi thì mát cũng không đáng lo ngại lắm. Nhưng mà khi đến mùa đông thì anh em vẫn phải cần một cái bát nhiệt đặt ở dưới đáy bể để làm cho nó nóng cả một cái khoang bể lên, để chúng sẽ bù nhiệt để tiêu hóa thức ăn. Một điều không thể thiếu hàng năm cho tất cả các loại pet mà tôi nuôi ấy, thì là tôi có tẩy ký sinh định kỳ hàng năm cho tất cả những cái dòng pet mà tôi đã và đang nuôi nhé. Và anh em nếu mà muốn tẩy ký sinh ấy thì có thể liên hệ với tôi, thì tôi cung cấp thuốc. Vì đây là một loài thằn lằn có tuổi thọ không quá cao theo ghi chép
của các nhà khoa học thế giới thì trong môi trường nuôi nhốt, đấy là trong môi trường nuôi nhốt nhá, ở ngoài tự nhiên nó còn có thể thấp hơn. Trong môi trường nuôi nhốt thì tuổi thọ của chúng chỉ được 10 đến 12 năm thôi. Thế nên là anh em cần chú ý, mặc dù cái tuổi đẻ nó rất là lâu, 3 đến 4 năm, nhưng mà thọ chỉ có tầm 10 đến 12 năm, nên anh em cần phải chú ý nhé. Vừa rồi là toàn bộ quá trình review tất tập về cái loài thằn lằn mắt đỏ Red Eye Crocodile từ A đến Á luôn. Anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của OVG Animal trong tương lai nhá. Và tôi là Nghĩa Xu, phóng viên nội trú tại OVG Animal. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.